cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cotton 50g một cuộn, và để móc được một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro thì các bạn cần phải có 3 màu, và mỗi màu thì cần 2 cuộn. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng len màu tím và bắt đầu móc phần viền cho mặt thứ nhất. Và để móc phần viền trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình, và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn vào len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 10 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 10 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng đầu tiên. Và để móc dòng đầu tiên trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa, 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 10 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Thì các bạn hãy nhìn là cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Thì ở dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào sợi len nằm ở phía bên dưới của chân mũi thứ hai này. Sau đó thì kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đến chân móc thứ ba, các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự như vậy cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 10 chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 34. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 rồi thì các bạn đã móc xong phần viền, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân áo cho mình. Thì để móc được phần thân áo trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len màu xanh này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 34 là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình tổng cộng là 3 mũi móc xích. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên phần viền, đó là các bạn đã móc lên bằng các mũi móc kép. Như vậy một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần giữa mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần đầu. Và tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 8 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 8 mũi móc kép trên 8 chân móc. Thì sau khi mà các bạn đã móc liên tục cho mình 8 mũi móc kép trên 8 chân móc rồi thì đến chân móc thứ 10 các bạn sẽ đổi màu len cho mình, và cụ thể cách đổi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 10 này và kéo lên qua một lần. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len màu kim này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là thay vì các bạn dùng len màu xanh và kéo qua hai sợi len còn lại thì các bạn sẽ thay thế bằng mũi đầu tiên của sợi len màu kim này. Các bạn sẽ dùng kim móc và kéo mũi đầu tiên của sợi len màu kim qua
2 sợi len còn lại. Như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu kem này và đâm vào 10 chân móc kế tiếp, và các bạn sẽ móc liên tục cho mình 9 mũi móc kép trên 9 chân móc, và đến chân móc thứ 10 thì các bạn lại tiếp tục đổi màu len cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 10 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái sợi len còn lại vào các chân mũi cho mình, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, thì để tổng số chân mũi của ô vuông cuối cùng này bằng với lại các ô vuông còn lại, thì các bạn sẽ tăng mũi cho chân mũi cuối cùng này cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này và móc thêm cho mình một mũi móc kép nữa. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi hiện giờ các bạn đang có cho dòng thứ nhất là 70 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và cách móc dòng thứ hai này cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là cứ 10 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên một lần, và cụ thể cách móc dòng thứ hai sẽ là như sau. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai thì trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 5 và còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 5 và còn lại một chân móc cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi màu len cho mình, đó là các bạn sẽ đổi sang len màu be. Và cách đổi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng, cũng chính là mũi móc xích thứ ba, sau đó thì kéo lên qua một lần như thế này. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu be này và kéo qua hai đầu len còn lại cũng màu xanh. Và như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Và tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 6. Và bắt đầu từ dòng thứ 6 này trở đi thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len cho các ô vuông cho mình. Thì đối với ô vuông đầu tiên các bạn sẽ bắt đầu móc bằng màu be, và ô vuông thứ hai thì các bạn sẽ móc bằng màu xanh. Và cụ thể cách móc dòng thứ 6 sẽ là như sau. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 10 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên một lần, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 6. Và bắt đầu từ dòng thứ 6 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 6 mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 10.
Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 10 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 11, và từ dòng thứ 10 chuyển qua dòng thứ 11 thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình, và cách đổi thì sẽ tương tự giống như là từ dòng thứ 5 qua dòng thứ 6. Và ở dòng thứ 11 thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 12. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới của mảng thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi hai đoạn len bị thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho mặt thứ nhất. Thì ở phần thân trên này các bạn sẽ tạo hai phần nách cho mình. Thì để tạo được hai phần nách, đầu tiên đó là các bạn sẽ chia phần thân dưới này ra làm 3 phần. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 5 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 60 chân mũi. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba các bạn sẽ chừa ra và không móc, các bạn chỉ móc phần thứ hai thôi. Và để móc phần thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ hai là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi nữa kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và cứ 10 chân móc thì các bạn sẽ đổi màu len một lần. Chỉ riêng ở chân móc thứ 5 này các bạn sẽ đổi màu len cho mình, và cách đổi màu len thì cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn cứ móc cho đến khi nào mà còn lại hai chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 13 và còn lại hai chân móc cuối cùng như này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 59 này và móc lên cho mình một mũi nửa kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 60 và móc lên cho mình một mũi móc đơn, và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 60 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 14, và ở mỗi phần rìa của dòng thứ 14 này các bạn sẽ giảm đi cho mình 4 chân mũi, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp, là chân móc thứ nhất, thứ hai và thứ ba, móc liên tục cho mình 3 mũi dời trên 3 chân móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, sau đó thì đâm vào chân móc thứ tư này, kéo lên qua một lần. Tiếp tục đến chân móc thứ 5 cũng như vậy. Sau đó thì các bạn sẽ dùng cái sợi len màu kim này kéo qua 3 đầu len còn lại. Như vậy là các bạn ở đây các bạn vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình luôn rồi. Và tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại 5 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 14 và còn lại 5 chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm mũi cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm vào 3 chân mũi kế tiếp và kéo len liên tục qua 3 lần. Và sau khi đã có 4 đầu len cục kim như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 4 đầu len còn lại cho mình. Và đối với chân mũi thứ 59 và chân mũi thứ 60 thì các bạn sẽ bỏ qua và không móc. Như vậy là các bạn đã giảm đi cho mình 4 chân mũi rồi, và các bạn đã móc xong dòng thứ 14, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 52 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 15, và ở mỗi phần rìa của dòng thứ 15 này các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi cho mỗi bên, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và khi mà các bạn móc lên 2 mũi móc xích tức là các bạn đã giảm đi cho mình một chân móc rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi màu len cho mình.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 15 và còn lại 2 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 15 và còn lại 2 chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và ở đây các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình. Sau khi mà các bạn đã giảm mũi và đổi màu len xong rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 15 và tổng số chân mũi nhà các bạn đang có cho dòng thứ 15 là 50 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 16, và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 15 thì các bạn đã tạo được phần nách cho chiếc áo, và như vậy bắt đầu từ dòng thứ 16 trở đi thì các bạn không cần giảm mũi nữa. Và cụ thể cách móc dòng thứ 16 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 10 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và bắt đầu từ dòng thứ 16 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 16 mình đã hướng dẫn, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 50 chân mũi, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 22, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần cổ tròn cho mặt thứ nhất này. Thì để tạo được phần cổ tròn, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 17 chân mũi cho mỗi phần, và phần B thì có tổng số chân mũi là 16, và các bạn sẽ trừ phần B ra và không móc, các bạn chỉ móc phần A và phần C thôi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần C trước nha. Thì ở dòng thứ 23 của phần C này, đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ móc cho đến khi nào mà còn lại 4 chân móc cuối cùng thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 3 chân móc, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 14 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 24, và ở phần rì nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 24 này, các bạn lại tiếp tục giảm đi cho mình 2 chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã giảm mũi xong rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và vừa đổi màu len cho mình, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 24, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 24 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 24 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 25, và ở phần rì nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 25 này, các bạn sẽ tiếp tục giảm đi cho mình 2 chân mũi, và các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình, và cụ thể cách móc dòng thứ 25 sẽ là như sau. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 25 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 10 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 25 thì các bạn đã giảm mũi xong cho phần cổ tròn rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi sợi len màu be này cho mình.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh này và tiếp tục móc lên cho mình dòng thứ 26. Và bắt đầu từ dòng thứ 26 này trở đi thì các bạn không cần phải tăng mũi nữa, mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Và các bạn cứ lặp lại cho đến hết dòng thứ 30. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi thì các bạn đã móc xong phần C. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình. Sau đó thì dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo một nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần A cho mình. Và cách móc phần A cũng sẽ tương tự giống như là phần C mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác ở một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần C. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần A. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần A rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình mặt thứ hai. Và cách móc mặt thứ hai này cũng sẽ tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là thay vì ở mặt thứ nhất các bạn móc đến hết dòng thứ 22 thì ở mặt thứ hai này các bạn sẽ móc đến hết dòng thứ 27 cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ tiếp tục tạo phần cổ áo cho mình bằng cách là các bạn sẽ chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 16 chân mũi cho mỗi phần, và phần B có tổng số chân mũi là 18 chân mũi. Thì các bạn sẽ trừ phần B ra và không móc, các bạn chỉ móc phần A và phần C thôi. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ móc phần A cho mình, và cách móc phần A đó là mỗi một dòng của phần rì nằm ở phía bên tay phải này các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần nách mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 30, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 30 của phần A nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 30 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 10 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi đoạn len màu be bị thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần A này với lại phần C của mặt thứ nhất cho mình. Và cách nối đó là các bạn sẽ chồng hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Và ở đây có tổng cộng là 10 chân móc thì các bạn sẽ đâm vào 10 chân móc của mặt thứ nhất và mặt thứ hai và móc đủ cho mình 10 mũi móc đơn. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã nối xong rồi thì các bạn đã tạo được phần vai thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên phần C của mặt thứ hai cho mình, và cách móc phần C cũng sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi thì các bạn sẽ giảm mũi bên phía ngược lại so với lại phần A. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần C rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần C này với lại phần A của mặt thứ nhất, và cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần vai thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối hai phần rì nằm ở hai bên của chiếc áo cho mình. Và đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì đầu tiên để nối phần rì trước hết đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 12 của mặt thứ nhất, và mặt thứ hai là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân mũi đầu tiên của hai mặt và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Sau đó đến chân mũi thứ hai các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự như vậy cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mặt thứ nhất và mặt thứ hai và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Thì ở mặt thứ nhất các bạn đâm vào chân mũi thứ bao nhiêu thì ở mặt thứ hai các bạn cũng sẽ đâm vào chân mũi tương ứng, và các bạn sẽ lặp lại
các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ nhất. Và sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ nhất rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua len màu tím để các bạn nối 10 chân mũi của phần viền cho mình. Và cách nối thì cũng sẽ tương tự giống như là phần màu xanh mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần viền nha. Và sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần rì nằm ở phía bên tay phải cho mình. Và cách nối thì cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi, các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ móc hai phần viền nách cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần viền nách nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần viền nách nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn sẽ dùng len màu tím này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào điểm giao nhau giữa mặt thứ nhất và mặt thứ hai của dòng thứ 12 là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 6 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 6 mũi móc xích rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng đầu tiên của phần viền. Và để móc lên dòng đầu tiên, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối dòng thứ nhất này với lại mặt thứ hai cho mình, bằng cách là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc thứ hai, và đâm vào 3 chân móc kế tiếp, đó là chân móc thứ ba, thứ tư và thứ năm, móc liên tục cho mình 3 mũi dời trên 3 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược lại phần móc và móc lên cho mình dòng thứ hai. Thì ở dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này các bạn sẽ đến các dòng giảm mũi nằm ở phần nách. Thì đối với dòng giảm mũi thì các bạn sẽ móc 3 chân mũi tương đương với lại một dòng của phần viền, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 5, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 6, và bắt đầu từ dòng thứ 6 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là đối với các dòng mà các bạn không giảm mũi thì các bạn sẽ móc 2 chân mũi tương đương với lại một dòng của phần viền. Còn đối với các dòng mà các bạn giảm mũi thì các bạn sẽ móc 3 chân mũi tương đương với lại một dòng của phần viền. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 12 nằm ở mặt thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách nằm
ở phía bên tay trái nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của mặt thứ nhất rồi thì các bạn đã móc xong phần viền nách, và tổng số dòng mà các bạn đã móc lên cho phần viền nách là 39 dòng. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 39 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất, và cách nối đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi và móc lên cho mình các mũi móc đơn. Thì ở đây có tổng cộng là 6 chân mũi thì các bạn sẽ móc lên đủ cho mình 6 mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay trái rồi thì với phần viền nách nằm ở phía bên tay phải, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần viền nách nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay phải nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần viền của áo. Thì cách móc phần viền của áo này cũng sẽ tương tự giống như là phần nách mình đã hướng dẫn, đó là đầu tiên các bạn sẽ dùng len màu tím này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào điểm giao nhau của phần vai nằm ở phía bên tay phải, là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên của len màu tím qua chân mũi này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 6 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng đầu tiên, và để móc dòng đầu tiên trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 3 mũi móc xích nữa. 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ nhất. Và từ dòng thứ nhất này trở đi, như khi nãy mình đã nói, đó là các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần viền nách mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ móc cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền của áo nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền của áo rồi thì tổng số dòng mà các bạn đã móc lên cho phần viền của áo là 36 dòng. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 36 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Thì ở đây có tổng cộng là 6 chân mũi thì các bạn sẽ đâm vào 6 chân mũi này và móc đủ cho mình 6 mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền của áo rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video và hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.